out of compassion. Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cực nhất thiết chúng sanh. Thiên chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tử như khổ đà và tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ola Hodi Samyao Samputo Xie. Namo Saranto Suche Doye Ola Hodi Samyao Samputo Xie. Namo Tak Dak Tha Toya Daya Ala Hade Tamil Tambo Da Toa. Namo Tak Dak Tha Toya Daya Ala Hade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, Bái chiêu hoàn chế nan giáo yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人, 各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。On slide 1340 of the Earth Store Sutra lecture, tấm số 1340 của cái Kinh Địa Tạng. Moreover, contemplator, who's translating? Oh, contemplator of the world sounds, Bodhisattva, good men and women in the future may have high regard for the great vehicle sutras, and may make the inconceivable resolve to read and recite them from memory. Although they may encounter a good master who instructs them, so that they may become familiar with the texts. Whatever they learn they forget in a short while, so that after months and years they are no longer able to read or recite them from memory. It is because such persons' karmic obstructions from past lives have not yet been eradicated, that they do not have the proper disposition to read and recite sutras of the great vehicle. Upon hearing Earth Store Bodhisattva's name or seeing his image, such people should wholly use their original minds and respectfully state their situation to the Bodhisattva. They should then take incense, flowers, clothing, food and drink, as well as all manners of playthings, and make offerings to the Bodhisattvas. They should place a bowl of pure water before the Bodhisattva's image for 1 day and 1 night. Afterwards, placing their palms together, let them state their request and then drink the water while facing south.
As the water is about to enter the mouth, they should be particularly sincere and solemn. After drinking the water, they should abstain from the 5 pungent plants, wine, meat, and all sexual activity, and false speech, as well as all killing and harming for 1 to 3 weeks. 复次，观世音菩萨若未来世善男子、善女人，于大圣经典圣圣正众发不遂心，欲读欲诵，纵欲明示教示令属，选德选望，选或选选。谢谢。动经年月不能读诵，是善男子等有宿业障未得消除，勿与大圣经典无读诵经，如是之人闻地藏菩萨名，见地藏菩萨相，具以本性恭敬正白。更以香华、衣服、饮食、一切玩具供养菩萨，以净水一盆，敬1日1夜按菩萨前，然后合掌景服，回头向南，临入口时，自心郑重。浮水祭毕，甚无心酒肉，邪淫妄语，急处杀害，一忌日或3忌日。Lại nữa, này Bồ Tát Quan Thế Âm, vào đời vị lai, nếu con người thiện nam, kẻ thiện nữ nào đối với kinh điển Đại Thừa sanh lòng trân trọng thâm sâu, phát tâm không nghĩ bàn, muốn đọc muốn tụng, dầu gặp được bậc minh sư dạy bảo cho thành thục, xong đọc rồi lại quên, trải đến cả tháng, cả năm vẫn không đọc tụng được. Những kẻ thiện nam nữ này vì có nghiệp chướng đời trước chưa trừ sạch, cho nên đối với kinh điển Đại Thừa không có tánh đọc tụng. Những hàng người này khi nghe danh hiệu của Địa Tạng Bồ Tát cùng thấy hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát thì nên đem hết lòng bổn tâm và cung kính bày tỏ, rồi dùng hương hoa, y phục, đồ ăn, thức uống, dùng cùng tất cả đồ chơi cúng dường Bồ Tát, lại đem một chén nước trong đặt trước Bồ Tát 1 ngày 1 đêm, sau đó chắp tay thịnh để uống, mặc dây về hướng nam. Khi nước sắp vào miệng thì phải chí tâm trịnh trọng, uống nước xong phải kiêng cữ ngũ tân, rượu, thịt, tà dâm, vọng ngữ và các việc giết hại trong 7 ngày hoặc 21 ngày. This is the section to help people who have a problem with memorizing the sutras. Đây cái phần mà giúp những người có không nhớ được mấy cái kinh điển. It's for the one requirement is these people have high regard for the Great Vehicle Sutra. Những người đặc biệt này họ có cái thiện căn cao. Họ đối với kinh điển Đại Thừa họ coi rất là tôn trọng, rất quý báu. Giống như cái đồ quý nhất có thể gặp được. So the Dharma here is when you recite the sutras, the eyes look, the mouth recites, and the mind contemplates its meaning. So your 3 karmas are complete. Khi mà đọc kinh điển Đại Thừa, quý vị phải biết dùng ba cái nghiệp của mình, thân khẩu nghiệp, phải biết chú tâm mà đọc. Alright. And even though they encounter a good teacher
and the teachers try to teach them, and yet they encounter a lot of obstruction. Mặc dù gặp được minh sư dạy cái kinh điển Đại thừa, nhưng đều bị chướng ngại rất là nhiều. In fact, invariably, for many people, once they are about or undertakes some beneficial practice to them, like reciting the sutra, and the obstructions come in a flurry. Như chuyện rất thông thường. Phần lớn những người khi mà phát tâm mà muốn tu á, muốn tu một cái đại pháp á, thì gặp cái chướng ngại nó trở tới. Chẳng hạn như muốn tụng kinh hoặc là muốn tu luyện, thì bỗng nhiên đừng ngồi thiền, bỗng nhiên bị buồn ngủ, giống như bị ma ngủ nó tới, nó làm mình buồn ngủ. Bỏ cuốn sách xuống á, thì bỗng nhiên mình thức dậy ngay lập tức, tỉnh lại ngay lập tức. So you try to recite a sutra, you try to do chant. Ask Danny about it. As soon as he does sit down and try to cross his legs and meditate, he dozes off. Okay, every single time. And as soon as he unbuckles his legs and stands up, then he's wide awake again. Same thing. Or when you have nothing to do and you do something completely unbeneficial to you, of no use to you, like chattering, like gossiping, you find yourself wide awake, bursting with energy. Okay. Hoặc là làm mấy chuyện mà vô ích, chẳng hạn như nói tán dóc, hoặc là nói chuyện tầm phào, thì tỉnh táo dễ sợ lắm. Mà tu hành hay là đọc kinh một cái là mắt nhíu lại mở không ra. So that it's indicating a clear indication that you are encountering obstruction. Cái này kinh cho chúng ta thấy rằng là chúng ta phải hiểu cái cảnh giới đó là cái cảnh giới mình đang bị chướng ngại. Okay. And there is a dharma. The Earth Store Bodhisattva has a dharma to help us overcome those obstructions. Là có cái pháp Địa Tạng Bồ Tát để giúp mình trừ những cái chướng ngại đó. Okay. What is you counter obstructions by creating blessings, by making offerings. Among them even playthings. Khi mình trừ chướng ngại bằng cách nào? Trừ chướng ngại bằng cách mình biết cúng dường. Mình cúng dường ngay đến những cái đồ mà mình vui chơi, đồ thích, đồ chơi mình cũng cúng dường nữa. The point of making offering is you offer the things that that are important to you, that you cannot let go. Cái chuyện cúng dường này, pháp cúng dường là quan trọng. Quý vị cúng dường những cái quý vị bỏ không được á, quý vị cúng dường không được mới gọi là cúng dường. And then you also, after you make the offering, you also abstain from the 5 pungent plants. Cúng dường xong rồi nhớ là không ăn mấy cái ngũ tân. Okay, because the pungent plants, by the way, for those who are not familiar with it, pungent plants are like onion and garlic, leeks, shallots. Okay? Those are dangerous because they tend to increase torpor, the stupidity, anger, and sexual desire. It's kind of insulting to the Westerners and modern day people, because people now are most people are using onion and garlic and shallots in the cooking. Most dishes out there in restaurants have onion and garlic. And people don't realize that these onion and garlic have harmful side effects. Okay? Questions or comments? Yes. I had figured out that onions especially have all kinds of health benefits.
health benefits? Yeah, have health benefits. I mean, scientifically speaking, or? Scientifically speaking, they've worked it out. Okay. I can't tell you exactly what they are, because I couldn't care less what they are. But Yeah. so you always see about how healthy onions are. And garlic is supposedly so healthy that people make extract from garlic. Yeah. Health stores sell extract from garlic. So Yes. In fact, my Vietnamese master, my late Vietnamese master, when after he had bypass surgery, he was taking garlic pills for help his heart. So, what else is new? there's nothing to do with that. It's supposed to lower your blood pressure, garlic. Lower the blood pressure? That's what they say. Yeah, and actually in Buddhism, the Buddhism is okay to take those things, but this is only meant to tell you some other undesirable effects as well. It has some it's beneficial. It has some disadvantages as well at the same time. Okay, so you have to take your pick. You have to be careful about it. You can't simply say that it's beneficial, therefore it's okay to do it. It's beneficial, but then you're paying the price. You take these things, they lower the blood pressure, but then increase your torpor, increase your stupidity, makes you more prone to anger, and makes you more horny. It's okay to use that word. How come my none of my keyboard functions are working? It's not on, that's why. There you go. Okay, so people just don't realize it. The reason we put it down here, we tell you a little bit more later in a few more slides, is because these are the things that is not known to the world. All right. Cái hành cái tỏi nó có lợi, nhưng điều nó có lợi chẳng hạn như có người nói hành ăn tỏi á, thì nó bớt cái áp huyết, nó làm áp huyết nó xuống. Nhưng điều cái đó có lợi thiệt, nhưng điều ngược lại nó có những cái tai hại, như nó làm cho mình dễ nôn nóng hơn, làm cho mình dễ buồn ngủ hơn, làm cho mình sân hận sân si vô minh nó nhiều hơn. Cái đó là những cái tai hại. Trong cái lợi của cái hành tỏi nó có cái hại đó mà cái thế gian pháp không có. Mình mới nói cho quý vị biết thôi, lát sẽ nói rõ hơn một tí nữa. Karmic obstruction in past life has not been eradicated. This is a concept that we, for some people I know, we revolve, we change bodies endlessly. It's called, Buddhism is a concept of reincarnation. We change bodies time after time again. You're born, you live your life, and then you die, and then you change bodies, and you move to a different realm. Okay? And each time you have a body, you create karmas, you create offenses. And these, for example, what kind of offenses? You were stingy with the Dharma. Okay? Some people ask you for instruction. You know what the solution is, but you refuse to give it to people. Okay? Cái sự nghiệp, cái chướng ngại nghiệp cũ, có nghĩa là kiếp trước mình á, mình đã tạo nghiệp ra. Mình cái nghiệp gì chẳng hạn, mình nghiệp bủn xỉn, bỏng sẻn về cái phép pháp, người ta tới ta thỉnh pháp mà mình biết cái pháp mà mình không nhất định không cho người ta. Or people are speaking dharma about willing to give dharma, lecturing, learning sutra, reading or reciting sutras.
And yet you obstruct them from doing that. And what you're doing, in essence, what you're doing is that you are obstructing people from acquiring wisdom, from opening the wisdom. So now you are being obstructed in return. Trong quá khứ, mình keo kiết cái bụng xịn, không có ban pháp, hoặc là mình cản trở việc người ta tu hành, ta đọc kinh, tụng kinh, hoặc là nói pháp, mình tới mình phá, mình cản trở người ta, không cho người ta làm mấy cái chuyện đó. Thì mình tạo những cái nhân chủng tử như vậy, thành kiếp này mình bị cản trở lại, mình cản trở người ta phát cái huệ, thì bây giờ mình cũng không có được phát cái huệ luôn. Alright, any questions or comments? So, since you want to learn the sutras, you want to learn, and yet your memory fails you. So what you do is you go to Earth Store and you say, Earth Store, please help me eradicate these obstructions here. And you make offerings. Thành quý vị biết muốn học kinh điển mà cái trí nhớ nó yếu, thành quý vị có thể tới gặp ngài Địa Tạng Bồ Tát và khấn nguyện và trình cho ngài Địa Tạng Bồ Tát biết là cái vấn đề như vậy đó, nó đang bị cản trở. Rồi xong biết cúng dường hương hoa. So you offer incense and flowers, which symbolize bringing forth the body mind. Cúng dường hương hoa tượng trưng cho phát Bồ Đề tâm. You offer clothing, cúng dường y phục, symbolizing the stillness, extinction, patience, tượng trưng cho cái tịch, diệt, nhẫn. You offer food and drink, cúng dường đồ ăn uống, ẩm thực, representing increasing wisdom life, tượng trưng cho tăng trưởng cái huệ mạng của mình, as well as all manner of playthings, nhất thiết đồ thưởng ngoạn. They symbolize spiritual powers, enabling us to roam around the universe. Là tượng trưng cho thần thông, giúp chúng ta được có thể du ngoạn khắp tất cả pháp giới này. And you place a bowl of pure water in front of the image of Earth Store Bodhisattva, một chén nước trong sạch để trước mặt trước cái tượng của ngài. So the clean water, okay, represents purity. Clean water, cái nước sạch đó là tượng trưng những cái thanh tịnh. The water function is to clean and erode obstruction. Cái nước á, nó có thể làm sạch, nó tẩy sạch, hoặc nó làm tan dần những cái chướng ngại. So the pure water symbolizes the eight virtues. Cái nước cái tịnh đó, nó tượng trưng cho tám cái đức. Explain later, sẽ giảng sau. The cup symbolizes single-mindedness. Cái chén á, nước á, nó tượng trưng cho chế tâm nhất xứ. Okay, chuyên tâm. Okay, symbolizes is the single-mindedness in everything you do. You concentrate and don't allow yourself to false think. So the water has a flowing and cleansing function, is able to nourish and sustain living beings. Thành nước á, nó có cái dụng là có cái đặc tính á, nó lưu chuyển và nó có thể tẩy sạch. Và cái dụng khác, cái công năng khác của nó có thể nuôi dưỡng và duy trì chúng sanh. Any questions? So there's a dharma here that you can follow of offering to the Bodhisattva to help eradicate your obstruction. Nếu quý vị theo cái pháp này là sẽ trừ được những cái chướng ngại trong việc tu hành của mình.
So you place before the Bodhisattva image to seek his samadhi power support, để hình trước tượng của địa Bồ Tát đó, để cầu cái sự ủng hộ của ngài qua cái định lực của ngài. So one day and one night, để trước một ngày một đêm, symbolizing extinguishing stupidity and producing wisdom. Một ngày một đêm tượng trưng cho diệt trừ cái vô minh và khai cái huệ. When you facing south, mình hướng nam, trước khi mà uống hướng nam. While before, when you drink the water, pure water, you face south. That is consistent with the tradition in China back then. This Dharma is in China, originated from China. So the Bodhisattva dwells in the southern part, hướng về nam, tại vì Địa Tạng Bồ Tát là đang trụ ở cái phía nam. They should be particularly sincere and solemn, phải chí thành trịnh trọng. They contemplate. You're very sincere, and you contemplate, and the Bodhisattva comes and blesses the offered water. Mình quán là ngài Địa Tạng Bồ Tát tới gia bị cái nước. Okay. Avoid the pungent plants. Tránh mấy cái wine and meats, deviant sex and so on. Cử cái 50 vị cay nồng, cử cái rượu thịt, cử tà dâm, cử nói dối, cử mọi cái sát sinh. So you observe the rules of morality, because if you observe the rules of morality, then you can produce samadhi. Cử mấy cái đó, kiêng cử như vậy, tại vì nó giúp mình nhập định dễ hơn. For one period of 1 week to 3 weeks. Or even longer until you obtain a response. Mình phải chịu khó kiên nhẫn làm như vậy từ 1 đến 3 tuần, hoặc cho tới khi mình được cái cảm ứng. The pungent plants, careful about pungent plants. Mấy cái loại cây nồng, cái loại cái ngũ tân này thì nó có nhiều cái hại. According to the Shrangama Sutra, trong cái kinh Lăng Nghiêm nói rằng when it's cooked and consumed, give rise to sexual desire. Nếu như nấu mấy cái ngũ tân này, hành tỏi, poro, thì mà ăn á, thì nó tăng cái tình dục của mình. When you eat it uncooked, then you're prone to anger and hatred. Nếu cái vị ăn hành tỏi mà sống á, thì dễ xúc động, dễ giận dữ. In particular, you notice that the onion and garlic, in particular garlic, has a bad odor, and because of that smell, the gods and immortals of the 10 directions shy away from you, whereas the ghosts come over to lick your lips and kiss your lips. Vì cái mùi nồng đó, thành ra mấy vị trời hoặc là mấy cái cõi người tiên, người ta né mình, tại ta chịu cái mùi hôi nó không được. Ngược lại, những cái loại quỷ thần, quỷ nó thích, nó tới, nó liếm cái môi mình, nó hôn cái môi mình, tại nó thích lắm. And what it means is that they keep you company and therefore exhaust your blessings and virtues. Cứ làm bạn với quỷ như vậy thì nó làm mình vơi cái phước mình và làm tổn hại cái đức của mình. If you eat these pungent plants, you create the cause to fall into the excrement and urine hells. Nếu quý vị ăn những cái loại ngũ tân này là quý vị tạo cái nhân, trồng cái nhân để trong tương lai sẽ rớt xuống cái địa ngục của nước tiểu và của đại tiện, tiểu tiện và đại tiện. Once you escape from these hells, you're reborn as pigs or dogs.
khi mà quý vị ở cái địa ngục đó xong rồi ấy, sẽ đổi cái thân làm heo hoặc là làm chó. And when you obtain human body, your body has a bad odor. Khi quý vị được cái thân người ấy, thì có cái mùi rất là nồng nàn, cái thân có cái mùi rất nồng nàn. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Thưa thầy, cái offer cho Địa Tạng Kinh Bồ Tát á, như vậy mình làm tại nhà hay là đến chùa hay là như thế nào thưa thầy? Làm ở nhà cũng được. The question is, this Dharma here, does it have to be at the temple? No, it doesn't have to be. You can do it at home as well. Làm ở nhà cũng được. Không sao. To tell you the truth, I tried this Dharma. When I became a Shami, I had to memorize a lot of sutras. And my entire life, I never liked to memorize things. So I figure I read the Earth Store Sutra. So I did it for 1 week. Thì thật là lúc mà tôi mới làm sa di, tôi bị bắt học nhiều kinh lắm. Hồi đó cái trí nhớ nó dở, tôi không thích học, tôi học thuộc lòng. Thành ra mới đọc được cái pháp Địa Tạng này mừng lắm. Dùng cái pháp này làm cả tuần luôn. And I even did it on behalf of my Dharma brother from Vieng Yak Apple Valley as well. So I did 2 cups, one for myself, one for him, for 7 days. And tôi ở đó trong chùa, làm trong chùa 7 ngày. Và làm luôn cho sư huynh của tôi, ông thầy Viên Giác, ông ở Apple Valley bây giờ đó. Một ngày cúng hai cái ly nước như vậy. Rồi nhẩm hướng nam mà uống nữa. And every day we face out and we drink a cup of water. And I offered all kinds of things. Hồi đó tôi cúng dường nhiều lắm. I offered back then I had one thing I liked was my what is this guy called? I forgot now. No, the thermal thing from North Face. Yeah. The long underwear, what they call a thermal thing, a thermal underwear from North Face. North Face has a very comfortable thing. So I had only one, so I offered it to Earth Store Bodhisattva. But I cheated because I said I offered it to him, put it on the altar, but then I would take it, I would retrieve it because no one else would know. So what does it tell you? After 7 days, okay, what do you think happened? Nothing. I was simply trying to find a shortcut. There's no sincerity, there's no offering, there's no real belief. Just they say, okay, so I trust you. I do the way I do like you tell me, just for the heck of it, hoping you get something out of nothing. You think the Bodhisattva is that stupid? I thought so. Didn't work. And the funny thing is that the abbot who's in charge of my training, he found out I was doing the Earth Store Bodhisattva Dharma. He said, yeah, it doesn't work. I said, how do you know? I tried it. Let me translate into Vietnamese. Hồi trước mà tôi xuất gia, tôi bị phải bắt học thuộc lòng mấy cái kinh mà tôi tính tôi lười lắm, tôi không thích thuộc lòng. Thành tôi mới khám phá được cái pháp Địa Tạng này mình có thể không cần học mình thuộc. Thành tôi mừng dễ sợ lắm. Cái mình bất chước mình làm một tuần nào cũng vậy, tôi làm một cái, tôi đem ra cúng một cái ly nước với một cái ly nước khác, 2 ly nước, một cái cho tôi, một cái cho sư huynh của tôi, thầy Viên Giác ở Apple Valley đó. Thì mỗi ngày trước khi mà một ngày một đêm xong rồi đứng uống thì hướng về hướng nam mà uống ra hoa. Xong phải cúng dường nữa, hồi đó cúng dường mình cẩn thận lắm, cúng dường mình biết và cúng dường những đồ mình thích. Thành cái đồ mà tôi thích nhất hồi đó mà hồi đó không có tiền, chỉ còn cái cuối cùng còn giá trị đáng tiền thôi là cái áo đen đen này của North Face, nó rất là thoải mái. Mà cái áo ấm này, cái áo trắng là nó vừa ấm vừa mát nữa, mà nó rất là êm. Okay.
Thành ra mình biết mình cúng nó, mình cúng xong mình cuối cùng sau 7 ngày mình lấy lại thôi, đâu có ai biết đâu. Thành ra mình cúng là cúng như vậy thôi, mình biết mà mang tiếng là cúng như thôi, thiệt ra mình cúng cho mình chứ không cúng gì cho ai hết. Cái gì nghĩ sau 7 ngày chuyện gì xảy ra? Không có hiệu quả gì hết, không nhớ được gì hết. Đó, hồi đó bần tiện dễ sợ lắm, nhỏ mòn dễ sợ, mình là toàn ăn gian không, ăn cắp không toàn làm tím đường tắt không chứ hoàn toàn không có thành tâm gì hết, không có tin gì hết. Người ta nói mình tin tạm thời, gọi là tin thời gian tạm thời, tin 7 ngày thôi để mình hưởng lợi thôi, chứ còn trong tâm không có tin gì hết. Sư cô hiểu ý tôi nói gì không? Dạy người ta như vậy thôi. Bây giờ tôi gặp dạy học trò tôi còn như vậy không, nói gì nó tin khoảng như 7 ngày thôi, ngày thứ 8 nó không tin nữa. Tại sao vậy? Mình đâu có tin mà sao mà nó tin được? Thành ra sau 7 ngày không có hiệu quả gì hết. Mình xong rồi tức cười nhất á. Trong lúc mà tôi làm cái cúng bữa đó, cái ông phương trượng á, ông của thầy, ông chùa phương trượng, thầy dạy của tôi, huấn luyện viên của tôi, ông nói mày đừng làm pháp Địa Tạng đó. Dạ. Ông nói tao nói trước mày không có hiệu quả đâu. Ông nói sao thầy biết? Tao làm rồi. Phương trượng cũng không tin luôn nữa. Khổ như vậy đó. What do you think? Does it work or not? Cái gì nghĩ nó có hiệu quả hay không hiệu quả? I know my personal experience it doesn't work because my memory is just as bad as before. Tôi biết là tôi cá nhân tôi nó không có hiệu quả gì hết. Tại sao nói cái gì làm cái gì? What for? Because you have to do it the way the proper way. You can't cheat. You can't. The key thing here is that my problem early is that I didn't really believe at all. I only was looking for to get something from nothing. That's the worst. Thì sự thật á, là lúc mà tôi còn trẻ, tôi không tin cái chuyện này. Thành ra mình không tin mà sao nó đòi cảm ứng được. Okay? I'm telling you that because I hope that you have more sincerity than I do. And if you do, I believe you will obtain a response. Nói cái gì là để lòi cái xấu của tôi, cái xấu xa của tôi, để quý vị đừng có bất chước như vậy. Nếu thiệt sự có thành tâm sẽ có cảm ứng. Tôi tin như vậy. Okay? Any other questions or comments? Yes. Hả? The question is, sounds like when you were younger, you had no faith. Now, why do you have faith? Now I still don't have that much faith. Thì ra bây giờ tầm tin tôi cũng không bao nhiêu hết á. Tôi đùa chơi. Back then, I was not. I became a monk for the wrong reasons. Hồi đó tôi xuất gia tại vì hết chuyện làm rồi. Chứ thiệt ra không muốn xuất gia nữa. Hồi đó xuất gia tại muốn đi học thiền, luyện thiền thôi, chứ không thiệt ra không muốn làm thầy tu. Back then I left the home life because I wanted to learn meditation. I didn't care about being a monk. I said, I'm going to give 10 years of my life just to learn meditation. And that's it. That's why I left the home life. And that's why I was miserable for 10 years. Hồi đó mắc cỡ lắm, là tại xuất gia tại muốn đi học thiền thôi. Hồi đó là ngạo mạn lắm, mình nghĩ mình học thiền mình đi học thôi, chứ còn cái chuyện tin không tin đâu. Mình chỉ cần đi học thôi, nhưng mình không có tin gì hết. Thành ra 10 năm cực khổ dễ sợ lắm.
Tại vì tróc vậy. Okay? And the amazing thing is that my master knew it. He allowed me to live the home life anyway. He taught me anyway. Cái hay là như vậy này. Ông thầy tôi không biết. Ông biết là cái thằng tôi là thằng Cà Lâm, một đứa cà bơ cà bất, chỉ ham vui thôi, không có lòng tin gì hết. Cũng nhận làm xuất gia, cho người làm người xuất gia, làm thầy xuất gia, cạo đầu đàng hoàng, truyền cho pháp đàng hoàng. Thầy truyền tôi với pháp nha, xong đuổi tôi, không có nuôi. So what did he do? He knew I wasn't serious. So he allowed me to become a Shami anyway. He taught me my Dharma anyway, and he kicked me out. He arranged for his disciples to encourage me to leave. Rồi đó, ông cho xuất gia rồi ông khuyến khích mấy đệ tử của ông xuất gia, ông là thọc lét tôi để tôi giận, tôi bỏ tôi đi. Okay? And I pay the price of lack of faith, of lack of sincerity. Tôi trả cái giá rất cao về cái thiếu cái lòng tin, vì thiếu cái thành tâm. Okay. And the amazing thing about the practice is that even though you don't have the faith, but if you continue your practice, you don't give up, you naturally develop faith. Because you see that what you learn, what they've been teaching you is true, is the truth. You can see it for yourself. Cái hay của cái tu là như vậy này. Mặc dầu quý vị thiếu lòng tin, nhưng nếu quý vị cứ tiếp tục thiền, tiếp tục tu, okay, lòng tin tự động nó phát ra. Tại sao lòng tin nó phát ra? Lòng tin nó phát ra tại vì mình thấy những cái lời dạy nó đúng. Dạy đúng, hoàn toàn đúng, không có gì sai hết. Thành nó nói ngày hôm nay tôi tin cái này, tại sao tôi dám nói tôi tin cái này? Tại vì mặc dầu tôi không thấy cái kết quả, thì tôi thấy kết quả những cái khác mà Phật Bồ Tát đã dạy rồi. Thành tôi mới tin rằng ấy, tôi có thể nói tôi tin rằng là mặc dầu tôi chưa thấy cái hiệu quả của cái pháp này, để tôi tin rằng nó có hiệu quả. Tại vì Phật Bồ Tát không bao giờ xạo, chưa bao giờ xạo với tôi hết. So today, even though I fail with this Dharma here, I would bring it to your attention, because even though I don't see it, I personally received no benefit or found out it didn't work for me, but because I saw that the other dharmas that I was taught, I learned, really worked. That's why I realized that the Buddhas and Bodhisattvas was never pulling my leg, were telling me the truth. Okay, and that's why today I present this Dharma to you, because I believe that if you really follow the instructions, it would work for you as well, because the Bodhisattvas and the Buddhas would never lie to us. Period. Okay, any other question? Trả lời vậy được chưa? Từ phát cái lòng tin à, mình không tin cũng cuối cùng mình phải tin luôn nữa. Tại nó hay quá. Tại cái sự thật, khi mình thấy được sự thật á, mình bớt nhỏ nhen, mình bớt bần tiện, mình thành người mình thấy sướng hơn, cuộc đời nó có ý nghĩa hơn. So what happens over time, even though I was lacking in faith, lacking in sincerity, but because I kept up with the practice, I became a better person. I became happier, and I got to see the
the teachings, how beneficial the teachings really are, how truthful they are. That's why I believe. Yes. Although you think that the things are not really set up to benefit the personality, the external person, but they when you keep practicing, they actually seep into the inner essence of the person, and then you see benefit. How benefit your personality? It's beyond personality. It's the magic of the Dharma is such that if you do the precepts, you follow the rules of morality, like on this slide here, you do meditation, and then you listen to the teaching, those three factors combined will bring forth your wisdom and your faith naturally. You don't have to do anything. You cannot help it. Okay? Cái sự thật là như vậy nè, là nếu quý vị theo pháp mà tu, quý vị giữ cái giới, quý vị luyện thiền, luyện tu cái định lực, nghe giảng pháp, nghe giảng kinh. I forgot to tell you this. The key thing here, one thing that I'm luckier than the other monks and nuns. Let's say the nuns here, okay, is the fact that I was exposed to Mahayana dharmas all along. So I find, and when eventually all those things mature, they coalesce and they merge and they blossom. Okay. Và cái chuyện mà tôi muốn nhắc là quý vị là tôi hên hơn quý sư cô ở đây, chẳng hạn như là tôi trước giờ tôi chỉ học một loại pháp thôi, là pháp Đại Thừa thôi. Những cái pháp khác tôi không chịu học. Tôi cười lắm, tôi gặp á mấy cái pháp như Nguyên Thủy nó tôi chê nha. Tự động tôi chê, tôi không hiểu tại sao nữa. Thành ra tôi học mấy pháp mà bên A Hàm, tôi học khoảng như 1 năm tôi chán, tôi nói nó còn hẹp quá. Sau 1 năm trời thôi nghe, trình độ chưa có gì hết mà bệnh nhân chê nó là cái pháp này nó hẹp quá, nó chưa đủ hay. Trở lại Đại Thừa mới thấy pháp Đại Thừa nó rộng không thể tưởng được, nó rộng không so sánh được. Thành cái tu hên dễ sợ, từ lúc bắt đầu học á là được ảnh hưởng đúng cái pháp này. Thành ra sau này á, khi mà tu mình giữ giới, mình tu định, cái pháp á, cái nhân chủng tử nó mới thành thục được, rồi hệ nó mới phát ra, phần tin nó mới phát ra. Còn hồi đó nếu như mà xui mà gặp cái pháp tầm bậy á, là đi trật đường rồi, thành cái phước hên dễ sợ lắm. Rồi trong cái đó sau 10 năm rồi, sau 8 năm trời mới biết, bắt đầu thấy lòng tin rồi mới thấy rằng là ông thầy mình đã biết trước rồi. Ông thầy truyền cái pháp mình, mà sau 8 năm trời tôi mới biết cái pháp đó là ông đã truyền tôi để tôi tu, sau 8 năm tôi mới tu được. Nếu mà còn sống sót 8 năm trời thì bắt đầu tu được. Mà bỏ cuộc cái ráo mà chịu. Ông thầy tôi cũng giữ như vậy. Mà tôi mới thấy là cái người có trí huệ nó hay vậy đó. Ta thấy trước, ta thấy xa như vậy đó. Ta chấp nhận cái bỏn sẻn của mình, cái nhỏ mọn của mình, cái ô uế của mình để giúp mình được. Cái pháp nó hay vậy đó. Thành ra từ cái bài học đó tôi mới phát được cái lòng tin là có cái hay ở chỗ là mình tin rằng cái pháp nó có thể chuyển hướng được con người mà nó nhỏ mọn như tôi mà được chuyển hướng nữa, mà bỗng nhiên phát lòng tin, thì như vậy tôi thấy cái pháp nó hay quá. Tại con người tôi nó đổi nhiều vậy sao? Tôi không nhận nó tôi nè. Cái lòng tin nó tự động nó phải phát ra. Mình thấy sau này pháp nó hay như vậy. Những cái pháp trước giờ tôi đi kiếm nó không có chuyển hóa được, nó không làm tôi hạnh phúc. Và cái pháp tu này nó làm tôi nó đổi được. Nó quá tuyệt vời. Rồi xong rồi từ từ mình bắt đầu đem pháp đó mình san sẻ với người khác, mình thấy người ta cũng đổi luôn nữa. Thành càng ngày càng tu, càng ngày càng lòng tin nó càng phát ra, càng thâm sâu hơn. Rồi mới hiểu rằng là lý do mình có lòng tin thiệt sự, biết tại sao không? Tại mình có phước. Khi mình có phước rồi á, cái nhân duyên sẽ dẫn mình tới phát cái lòng tin. Còn nếu mình không có phước á, làm gì làm phát lòng tin không được.
So what happened is that I must confess to you that in my prior life I had nothing to boast about. I was a rather mean and greedy and selfish and self-serving and conceited person, rather ugly person. So that's how I am. That's how I came to Buddhism. My master looked at me and says, "What's so special about you? You don't deserve it." But he saved me anyway. He helped me anyway. So he gave me a test. He gave me my Dharma. He gave me my particular Dharma door. I haven't taught anyone yet. That basically, after 8 years of struggling with it, now I suddenly realized that he taught me that particular Dharma door so that if I can survive for 8 years without quitting, without giving up, then I can begin to practice it. Then it amazed me, because if I were him, I would never help me. I don't think I deserve to be helped. And yet he has a wisdom to see that it's okay to help. Maybe in 8 years' time he'll turn around. And it amazed me that people can have that kind of wisdom, can have that kind of strength, can have that kind of generosity. It's so special, these types of people. So I begin to develop faith, because the more you cultivate, the more you see that the teaching is true. How wonderful it is, how pervasive, how generous, how embracing it really is. It's non-judgmental. Does not discriminate against women, does not discriminate against stupid people like myself, okay? Conceited people like myself. And I said, wow, with this kind of Dharma, it can be that all-encompassing, can be so embracing, then it has the ability to transform me. So I don't recognize myself. I changed so much. And then I started using a Dharma to teach others. And I see how the Dharma also benefited a lot of more people. My students changed a lot themselves. So you can't help it. Naturally, faith gets deeper and deeper and deeper. And then I finally realized the one thing, why, going back to the original question, how come you start with no faith? Absolutely no faith. You ended up with so much faith. The only one reason why it's the case is because of the blessings. If you have the blessings, then naturally things will happen so that to help you develop your faith and strengthen your faith. Because that is the prerequisite for cultivation. Without faith you can't cultivate. Từ từ sẽ khám phá rằng là cái lòng tin là cái chuyện tối quan trọng trong cái chuyện tu hành. Không có tu hành, không có lòng tin, không thể nào tu luyện được. Any questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Thầy nói là khi mình có phước mình có lòng tin, nhưng mà cái phước đó thì là cái phước nó hữu lậu, là cái phước vô là tại con thấy cũng có nhiều người ta cũng giàu, ta cũng có phước đó người ta không tin. Cái phước là phước vô lậu. Mình tin vào cái thiện, mình tin vào cái tốt, mình tin vào
cái mà mình không hiểu nổi. Mình tin vào cái thiện, cái tốt của người ta, của ông thầy mình. What the faith I'm referring to is not the faith, blind faith. Absolutely not. This is not superstition. Just because you're told something does not mean you must put your faith in it. That's not what I'm referring to in terms of faith. Cái lòng tin là tôi nói là không nói về cái mê tín dị đoan nha, không nói về cái lòng tin mà mù quáng nha. Có nghĩa là người ta nói gì mình tin đấy nha. Okay? Just because someone tells you something does not mean you must believe in it. Cái tôi nhấn mạnh cái gì này, người ta nói gì có nghĩa mình phải tin nha. Just because I tell you something does not mean you should believe it. Okay? What I'm referring to faith is the faith in the Bodhisattvas and the Buddha. Lòng tin tôi, lòng tin chỗ này này, tin vào Bồ Tát, tin vào Phật, tin vào cái sự thật, tin vào cái tốt của Bồ Tát, cái Phật. I believe in the truth and the goodness, the truthfulness and the goodness of the Bodhisattvas and the Buddha. That's what I believe in. Okay? Let me tell you, it takes a lot of blessings. Nói cái gì nghe, tôi muốn được cái lòng tin như vậy cần rất nhiều phước. For example, the Hinayana practitioners, the Arhats, for you to become an Arhat requires a tremendous amount of blessing. Chẳng hạn như, just to tell you, Anastasia, who's new here with us, to tell you, give you a reference point. It takes a lot of blessings to take on a human form, take on a human body. All right? If you take on a human body, you practice, you do good, you practice like the Catholics teach you to do. Practice giving, do charity work, you keep your commandment, your 10 commandments, so you do good, basically. You generate a lot of blessings that enables you to be born in the heavens with the God. That's a fact. We also believe in that. Okay? Same thing with Catholicism or Judaism. Same exact thing. It's an amount of blessing. Buddhism, we call it blessings. You folks call it something else, whatever you call it, faith, whatever. But for us, it takes currency. Our currency is blessings. So it takes a lot of blessings. You need to generate a lot of blessings for you to be born in the heavens. That's a fact. Okay? And then the next level for us in Buddhism is you go something what we call arhatship. It's a state of wisdom that it requires just so much more blessings. You can't even think of. It takes a lot more. All right? As they call arhats. These are the sages in Buddhism. A small set of sages, semi-sages. Tôi giảng này tiếng Anh. This is only for you, so to give you a reference point. These sages, these semi-sages, are so blessed already. Okay? And yet, they cannot bring forth the faith in the Bodhisattvas and the Buddhas. They don't have enough blessings even for that. Tôi dạy những người ta nghe như vậy nè. Và những con người mình á, làm người có nhiều phước mới làm người được, không phải là dễ đâu. Một song là theo những tôn giáo khác, Công giáo hay là Thiên Chúa giáo hay là Do Thái giáo, thì ta khuyên mình nên bố thí, làm việc từ thiện, giữ cái 10 cái điều răn cấm, thì tạo rất nhiều phước để sinh làm cõi trời. Okay? Rất nhiều phước mới sinh cõi trời, không phải là dễ đâu. Rồi sau cái trình độ sau nữa là mình phải mình phải tích tụ rất nhiều phước để thành được đắc được sơ quả, nhị quả, tam quả, tứ quả. Cái đó cần rất nhiều phước. Ok?
Ngay những cái ngài tứ quả A La Hán nữa, ngài có nhiều phước như vậy đó, nhưng đều vẫn chưa đủ phước để tin vào Bồ Tát với Phật. Dễ sợ không? Nó khó độ như vậy đó. The bottom line, if you have the blessings, you believe. Thì thật là vậy, nếu quý vị có đủ phước, tự động sẽ tin. Chẳng hạn như mình có cái pháp môn vãng sanh đó. Cái người có phước tin một cái tới là tin, là xin một cái là hưởng ngay lập tức. Người không có phước ráng mà chịu, nói người ta cũng không tin được. Okay, so for example, we have something called rebirth dharma. Okay, those who are blessed will be able to hear about it and bring forth the faith naturally and ask for help, and they get reborn. You don't have enough blessings. Even if I try to explain it to you, you will not believe. Okay? Any questions or comments? Yes. Question. The rebirth dharma, where do you learn it from? Is it from Master Shin Hoa? Chứ có ai nữa đâu. Tôi có một thầy dạy tôi đó thôi. Who else can I learn it from? Master Shin Hoa. Any other questions? Yes. Cái vãng sanh đó là mình làm cho ai cũng được hết. Cái pháp vãng sanh nó không có phân biệt ai hết, không phân biệt cha mẹ, vợ chồng, con cái, là họ hàng thân thuộc. Cái pháp mà thỉnh là có quyền hưởng. Cái đặc biệt ở chỗ đó, cái pháp phải cần thỉnh mới được hưởng. Còn cái pháp không có quảng cáo cho quý vị biết, không có khoe khoang quý vị biết. Có tin là tới thỉnh thì sẽ được hưởng. Ok. Thành ra mình có thể lúc mình tu, mình bố thí được cái đó là mình tin, mình học trò tôi họ có thỉnh cho người tùm lum, người dân nước lã họ thỉnh đều là chuyện thông thường. Mình đừng bố thí người ta mà. Question is, that rebirth dharma, can you do it for yourself, your family only, or can you do it for total strangers? Buddhism, we don't discriminate whether you're Buddhist or non-Buddhist, Catholic or non-Catholic, men or women, young or old, or related or non-related, doesn't matter. In Buddhism, the only requirement is you request for help, then we can give it to you. You don't request for help, nothing we can do. Yeah, sao? Okay, typical question. Question is, you say that the Dharma can be requested for anyone. What about the people who are evil and the people who commit very grave offenses? Excuse me. Can they also benefit from them? Được chứ? Được, nhưng đều gửi họ qua bên kia, nhốt họ lại chứ không cho, phải dài hòn thời gian mới thả họ ra, như vẫn cứu họ được như thế. Chứ mà vãng sanh nó có cái phẩm vị, cái phẩm vị mà thấp nhất á, là những người là thập ác, ngũ nghịch đó, những Hitler này nọ đó, gửi họ đi được. Điều qua bên kia cái thâm vị thấp nhất, thành ra họ chậm, họ phải tu thời gian lâu lắm mới xong được. Thành ra phải trả cái giá hết. Đừng có tưởng bở tha hồ làm bậy đi, xong mình vãng sanh đâu có sao đâu. Vãng sanh được, để qua bên kia nó nhốt lại, không cho đi ra.
Phật Bồ Tát A Di Đà Phật đâu có dạy như vậy. Có nhân có quả chứ đâu phải làm bậy mà cái tự tưởng bây giờ có vãng sanh mình làm bậy xong rồi cuối cùng mình thoát đâu có được, đâu có dễ. Thoát được chứ. Thấy Phật A Di Đà Phật vui vậy đó, biết mình thích ham vui, nói gì nói ráng mà chịu, phải không? Bây giờ nói mà lo tu không chịu tu, lo phải chơi bời cái đã, lo đi phóng túng cái đã, xong rồi cuối cùng nói cuối cùng thôi tới kia tới chùa báo ơn cầu cứu đâu có sao đó gì đâu mà sợ. Được đi phá đi làm bậy đi, xong cuối cùng tới cầu cứu cũng cứu như thường, cứu làm gì để qua nhốt bên kia. Hai Phật A Di Đà cũng nghịch lắm chứ đâu có dạy vậy. Ổng vui, tôi thấy cái pháp này nó vui lắm. Phật pháp mình nó khoan túng dễ sợ, khoan dung dễ sợ lắm. Tốt thì giúp theo tốt, tầm bậy giúp theo tầm bậy, không có chê nghe, vẫn giúp như thường. Để đừng có đòi thôi. The question is, so suppose you are evil, you do a lot of evil stuff. Can you obtain liberation? You obtain rebirth? Of course you can. Again, remember the Buddha does not discriminate. So some people, by the rebirth, Anastasia, rebirth is one of Buddhist dharma that's not available, that you folks don't have. The other religions do not have. Your religion believe in going to the heavens as a desirable rebirth. Buddhism, we believe in Pure Land, which is far better. Pure Land, you go there, you become a Buddha. Okay, much better. No comparison. But anyway, so we're talking about rebirth here, and so people keep on asking me, what about evil people? Do they deserve to obtain rebirth to the Pure Land? I said, of course you can. Of course they do. Why is that? Because the Buddhas and Bodhisattvas do not discriminate. Remember? Whether you're evil or good, you ask for help, you receive help regardless. Right? No discrimination. We don't reject you. You're not rejecting because of your flaws. But however, in the rebirth, there's something called rebirth grade. So these evil people like Hitler and Osama bin Laden and so on, these very evil people, of course, if they ask for help, they receive help. What we do is we bring them to the Pure Land and put them in a corner for very evil people. And keep them there for a while until they wise them up. That's all. Amitabha Buddhas and Bodhisattvas are not that stupid. They know. Because why? Because a lot of people would say that, so now I know about the rebirth dharma here. Let me go back and live my life the way I want. I can goof off and do as I please. And then when the time comes, I go to the temple and ask for help. And I obtain rebirth. So, of course, you can do that. Only problem is that you reborn into the lower grades and you get what you deserve. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Nghe không rõ. Nó He says, if you go into house arrest in the Pure Land, it's probably worth it. Thiệt ra là cách đây. When was that? Your uncle, is that last year or 2 years ago, Randy? Last year. Last year? Yeah. Năm vừa rồi là cái ông cậu này nè, là người last year, Randy's uncle is I think he's Catholic or is he atheist? We have a new Catholic here, so we have to be careful. No, he wasn't Catholic. He wasn't Catholic? He was more Buddhist at the end, yeah. But his family is Catholic. Christian. Yeah. Okay. Christian. Huh? You Christian? Oh, excuse me. I'm sorry. I know there's distinction for you. For us, it's all the same. No offense intended. So we have a Christian back there as well.
And so his family is like Christian, right? The wife is Christian, the son is Christian. No, not really. The wife is actually more Buddhist, and actually his cousins and his side of the family is more Christian. More Christian. Yeah. Okay. Anyway, this guy is kind of has debatable morals. Dubious character. Yeah, dubious character. Thank you. Pretty smart, pretty crafty guy, and pretty arrogant as well. You know, arrogant people. I know about arrogant people. And Randy arranged to have him help him obtain rebirth. And I told Randy, we managed to send him there, but he got into house arrest. He got into what we call Wan Yin Palace. It's like our equivalent of the house arrest here. That's a lower grade. He's lucky he made it because he's supposed to fall. Thằng kể chuyện nghe là cái ông cậu của ông học trò đây là ông trước là ông theo ngài Tiến Hóa đó, rồi khi mà chết á thì cái ông này ông sống hơi thất đức một tí. Thành khi mà ông chết á thì ông cháu này mới yêu cầu chùa giúp đỡ ông á. Thì cuối cùng giúp đỡ ông được thì 6 tuần sau, trong 49 ngày, cái tuần thứ 6, tuần thứ 7 á, mới gửi ông đi được Tây Phương Cực Lạc. Gửi cô bên kia đó, ở bên kia cái chỗ ở trong cái chỗ gọi là cái cung của ngài Quan Âm đó, gọi là cái tù bên kia đó, gọi là cung điện của ngài Quan Âm là tù bên kia đó, không được đi đâu hết đó, ở trong đó không được đi đâu hết đó. So prison over there is like you stuck in this in Guan Yin's palace. You cannot go anywhere. That's called prison in the Western Bliss Pure Land. Bên kia ở tù là vậy đó, ở cung điện, không được đi đâu hết, không có gì hết. Thành ở thời gian rồi từ từ mới được giải thoát. Yes. Con hỏi mà cái ý của con nó khởi lên nó không phải như là cái ý của thầy giảng. Con nghĩ rằng ở trên cái cõi cực lạc là cũng đưa ra một cái tự do, nó không phải nhốt như vậy, mà con nghĩ rằng ở trên đó ngài A Di Đà có một cái phép màu nào đó để mà cho cái gió thì cũng thanh lương, thì kia rồi làm cho cái tâm của người ta sẽ chuyển hóa hết quân bình trở lại. Thì con cũng có nghĩ là cái tư tưởng của thầy là con nghĩ đến những người mà ở tại cái Ta Bà này, cái năm từ sau này mà họ làm ác cái cực độ, họ gây ra chiến tranh này kia nhiều. Ví dụ như thầy nói như Hitler, Mussolini rồi đó, cái người đó thay vì họ đi xuống địa ngục thì mình đó có thể mình làm cái phép một cái pháp về giảm sanh cho họ, thì thay vì họ phải ở một lâu rồi họ chỉ mới ra rồi biết đâu là họ cũng còn cái gen đó và khổ hạ họ cũng còn, thì cũng ra tạo chiến tranh nữa. Nên con nghĩ là cho họ lên trên ở cõi A Di Đà như vậy đó, thì nó lại mình cân nhắc đó, thì nó sẽ đem lại một cái hòa bình đó, nó mau chóng ở trên cái quả cái loại bà này. Thật ra cái vụ mình nó chỉ là cầu có một người để bên cảnh sanh đó, mà nó lại bao nhiêu bộ hạ này kia đó, biết đâu họ cũng ảnh hưởng. Bởi vì ở con hồi đó con học mà về cái Đức Quan Âm á, khi mà ngài á đi vô đó, cái thiên thủ thiên nhãn của ngài đó, mà khi ngài đi vô ngài cứu ở trong cái tình ngục đó, mà tới 18 tình ngục ngài cứu thoát ra khỏi, vừa ra rồi á thì là họ đó thấy ngài lại thấy đầy tâm nó trở lại, thì nói là Đức Quan Âm có một cái tâm hơi chán nản đó, không biết sao nó thấy là chán nản, mới bị cứu ra rồi đầy trở lại như vậy. Thì Đức A Di Đà nó thấy vậy mới làm thần lực là trong ngài nó có đủ là 1000 tay 1000 mắt để mà
ác ngũ nghịch. Mà nếu mà mình cầu cho họ giảng sanh thì nó có một cái lợi lạc rất lớn ở trong cõi Ta Bà. Nó bớt cái phần chiến tranh hay gì mà dùng mà chiến để mà đem lại cái hòa bình. She says, when she asks about the evil people and help them liberate these evil people and send them to the Pure Land, it's because in doing so, it's going to help reduce the suffering in this world, because the people are not here anymore to cause any problems for others. I don't necessarily agree with that. Tôi không có đồng ý cho đó. Nếu mà gửi họ hết thì ai khổ bây giờ? If you send them all, who's going to suffer now? We have nothing to do. Mấy Bồ Tát, Phật không có chuyện gì làm nữa hết. Buddhists and Bodhisattvas have nothing left to do. People only cultivate because they realize they want to end the suffering. Người ta tu tại người ta muốn liễu cái khổ. Không khổ cho tu làm cái gì? If you don't see your suffering, why bother cultivate? If everything is fine, why would you drive 2 hours to the temple to look for something? Right? There's something missing in your life. There's something is wrong. You need to find an answer. That's why you cultivate. If everything is hunky-dory, everything is fine, peachy keen, as in my generation we call it peachy keen, then why bother? Phải có cái khổ người ta mới tu được. Cô đừng có lầm cái chuyện đó. Mình không thể nào giúp người ta tránh cái khổ. Mình phải khi người ta có cái khổ rồi mình khuyến khích người ta cái cách tìm cách để mình hiểu cái khổ thì nó còn có lý. Còn mình không có cách nào mà làm người ta không khổ được hết. Phật Bồ Tát không đủ khả năng đó. Sự thật là vậy đó. I disagree. I respectfully disagree because if the nature of suffering is that unless you realize you're suffering, unless you realize something wrong, you need to find some way to address it. You will not make changes. Period. The idea is that when you people need to suffer before they wake up. Okay, there's no way for the Buddhas and Bodhisattvas to help you avoid suffering. We have to suffer somehow so that as a wake-up call before we realize that we need to change. That's all. So cultivation is not about, you don't cultivate hoping that you have no suffering, no problems. Cái vì lúc tu hành đừng có nghĩ rằng tu là để không có vấn đề, không có khổ. Cultivation is about learning how to handle your suffering. Sự thật là như vậy nè. Cái vị tu là cái vị học cái phương pháp để mà đối trị cái khổ của mình. Is that clear? There's no utopia here. Đừng có nghĩ là tu là hoàn toàn sung sướng. Tu để thấy cái khổ, để giải quyết cái khổ của mình. Còn nếu tu mà không thấy được cái khổ, tu không được đâu. Let me, I assure you that you cultivate, because in the cultivation process, you are able to discover your sufferings and find a way to resolve it.
Do not think that cultivation is you'll be free and clear, will be smooth sailing, no problem whatsoever. In the same vein, okay, why do we suffer? Tại sao mình khổ? Because we make mistakes. We made mistakes. Now we have to pay for it. Mình khổ tại vì trong quá khứ mình là lỗi lầm. Bây giờ mình phải trả cái đó, sao mình chạy được? Let me ask you this then. Who amongst you thinks that you never made any mistake in the past? Never mind about prior life. Let's say last week you didn't make any mistake. Giờ hỏi quý vị cho rõ ràng. Vì trong quý vị ai là tin rằng đã không có lầm lỗi gì hết, đừng nói chuyện đời trước, tôi nói chuyện tuần trước thôi đó. Có ai cái tuần trước vừa rồi hoàn toàn không phải làm cái lỗi gì không? Raise your hand now. Last week. Hả? Hả? Raise your hand. Yeah? No? Yeah, question or raise your hand? I raised my hand. You raise your hand. Last week? We have a saint among us. She'll be born among the gods. Huh? Just last week. Yeah, you'll be a saint. You're a saint. If you 1 week, let me tell you, if in 1 day you make no mistake, you are a saint. You are a sage. If you don't make any You think of anything? Do you think of anything? You forgot? Do you dream of anything? You create karmas through your mind, through your mouth, or through your body. Mistakes can be made at 3 levels. At the mind level, at the body level. Body level, for example, you kill, you steal. That's body. Mouth, you yell at your dog or your cat. Did you? Okay. You curse at your neighbor. You yell at your niece. You have a thought of anger. Now we're getting close. How about thought of lust? Ý nghĩ dâm dục. Ý nghĩ ăn cắp. Stealing thoughts. Ý nghĩ ham ăn. Rồi suy nghĩ, phải suy nghĩ. I'm going down the list of the things that she didn't do anything wrong. Yeah? If we're hungry, we eat tham. When you overeat, No. you eat too much. Okay? You can create offenses by greed, anger, or stupidity. Okay? Greed meaning you're greedy for food. Greedy for sleep. Are you greedy for sleep? Huh? How about food? Anger. You're angry. Or you have stupid thoughts. Let me tell you, this woman doesn't seem to understand what's going on. The early in the Earth Store Bodhisattva, he says that for you folks, every single thought
is an offense. Còn suy nghĩ là đang còn tạo nghiệp. Nó dễ sợ như vậy đó. Từ từ tu sẽ thấy nghiệp mình đầy rẫy. Đầy rẫy. Yes. Well, I was trying to say that thought offenses and impulse offenses, meaning desire and greed offenses, can be so subtle that you don't even know that they're happening. It's really hard to be aware. They're always happening. Very subtle. I tell you a funny story. I recounted a story because I just finished my Medicine Master Sutra explanation. I told a story of this is a story. Let me tell you this story. It's kind of interesting. There used to be a king in India. Hồi xưa có bên nước Ấn Độ có một nhà vua đó. He a very good king. He practiced the country is called Kuru country. Nước quốc gia tên là nước Kuru. So he practiced what is called the Kuru righteousness, which is basically the 5 precepts. Ông này ông tu làm vua, mà tu là tướng Kuru, cái giới Kuru tức là ngũ giới đó. Đại khái nó là ngũ giới. Đây hồi xưa gọi là nước Kuru, thời đó chưa có Phật giáo thành nó gọi là Kuru, giới Kuru. So he kept the precepts, okay, the rules of morality. His mother kept the precepts. His wife kept the precepts. His brother kept the precepts. His viceroy kept the precepts, all the way down to the lowest level. His slave girl also kept the precepts. All right? Rules of morality. Hồi xưa ông vua đó là ông sống rất là đàng hoàng. Ông giữ giới. Cái giới đó hồi đó không gọi là giới, tại hồi đó Phật giáo chưa có, thành gọi là cái đạo đức, còn đạo đức Kuru nghĩa là sao? Là ngũ giới đó. Đại khái tinh tần ngũ giới đó. Thì ông giữ giới, mẹ ông giữ giới, hoàng hậu giữ giới, hoàng đệ giữ giới, phó vương giữ giới, quân sư giữ giới, cho đến tuốt ông dạy cái nước của ông á, toàn giữ giới không à. Guess what happened? The country is so happy, no problem whatsoever. Thành cái nước á, rất là giàu, rất là giàu, rất là thịnh. His neighboring country, the country called Kalinga, bên cạnh có một cái nước tên nước Kalinga. Heard of that Kalinga name before, Randy? Sound familiar? You see, it's a small world. Kalinga, the king Kalinga, king of the Kalinga country had a problem. He had a drought, serious drought. Cái nước á, bên cạnh có cái nước ở trong Ấn Độ luôn, có nước tên nước Kalinga, nó bị hạn hán. What happened? So there's a famine. Dân chúng bị đói. And because of the famine, now people fear the drought. They can't cultivate. They don't have enough food to eat and drink. And then now they worry about pestilence. Okay? Diseases. Cái bệnh thứ ba, cái phần thứ ba, lâu thứ ba là bị bệnh. Tại người ta không thiếu ăn, thiếu ngủ, thiếu đồ ăn thì sẽ bị chết sẽ bị dịch tả. Okay? So they came to the king and they said, Your Highness, you need to do something to help us out. So the king consulted his advisors and asked them what to do. What did the kings of the old do in this kind of situation? Thì dân chúng mới tới than phiền, cầu cứu với đức vua mới hỏi mấy quân sư, hỏi là bây giờ làm sao? Thì hỏi là đời xưa những cái vị mà minh quân đời trước á, gặp những trường hợp như vậy họ làm cái gì? So the advisor said, you abstain from eating meat,
and you sleep in a bed of straw for 7 days and nights, 7 nights, and that should go away. Thành người quân sư mới khuyên, nói là bây giờ bệ hạ chỉ có ăn chay đi, okay. Rồi xong rồi ngủ trong cái giường rơm, trong cái giường rơm trong 7 đêm thì sẽ giải quyết xong. So the king did that after 7 nights. He slept on a straw bed for 7 nights, which is a torture for the king. You remember? Đừng quên, người vị vua mà ngủ trong cái giường rơm như vậy rất là cực khổ. Thành ra cực khổ 7 đêm rồi vẫn không có mưa như thường. After 7 nights, still no rain. So he called his advisor and said, "What happened? What else can I do?" Vua kiên nhẫn lắm, ngoài mấy cái quân sư mà hỏi, cần làm gì nữa? Không có trách nha, ông vua này ông binh quân mà, cũng người rất giỏi. Bây giờ làm gì nữa? So the advisor said, in the Kuru country, there is a national elephant. If we get that national elephant, bring it to our country, it should start raining. Thành cái quân sư mới nói, cái nước Kuru á, nó có một cái con quốc tượng, con voi của nước đó, con voi của vua đó. Mình nhìn tới, mình đem con voi đó về nước mình, chắc chắn nó sẽ mưa. Tại cái nước đó, cái voi nó rất quan trọng, mà nước nó mưa đều lắm. So the king said, but you know, the Kuru country, they have a very powerful army. They're very rich. I don't think it's that easy to get to conquer and get that elephant. Cái ông vua Kalinga mới nói, cái nước Kuru đó nó mạnh lắm, nó giàu mà nó mạnh nữa. Tôi nghĩ mà qua kia mà đánh họ chứ chắc thắng nổi đâu. Sao mà lấy con voi về bây giờ? The advisor said, "Oh yeah, king, you don't have anything to worry about. The Kuru king, he practices giving. He has all we have to do is go there and ask him. He'll give the state elephant to us." Toàn quân sư mới nói là bệ hạ đừng có lo, bên kia ông vua Kuru đó là rất thích bố thí. Qua bên kia mà xin ông gì là ông cho nấy, bị ông mắc ông cho ngay lập tức, bị ông cho cái nước ông cho ngay lập tức, huống gì mà cho con voi. Thằng vua mới hỏi, vậy thì quá hay ha, như vậy thì đỡ khổ quá, thì có triển vọng rồi, ai qua hỏi bây giờ? Thì quân sư mới nói, cái dòng Bà La Môn nó biết cách hỏi. So the king said, that sounds good. Let's go ask for it. Who can ask for the elephant now? So the advisor said, the Brahmins, they would know how to do it. So the Kalinga king called up 7 most senior Brahmins in his country and ordered them, gave them money and ordered them to travel to the country of Kuru and to bring back the Kuru state elephant. Thành nhà vua mới triệu 7 cái vị trưởng lão Bà La Môn của nước, vì đưa tiền cho họ, cho họ mới tiền, sai họ đi qua nước Kuru để mà thỉnh cái con quốc tượng về. So these Brahmins, they travel day and night to the Kuru country. Thì mấy cái nhóm Bà La Môn này họ đi ngày đi đêm tới cái nước Kuru. And they got there, they showered, they ate, they slept, and then the following day they came, they got up and started looking, trying to get an audience with the king of Kuru. Thành mấy cái vị Bà La Môn đó đi qua bên kia tới nước rồi thì nghỉ lại một đêm, tắm rửa, sáng thức dậy tắm rửa, đánh răng sạch sẽ, ăn uống xong rồi mới ra kiếm cách để mà ra gặp được nhà vua Kuru. And they had a hard time getting to him, but finally the king of Kuru was riding his state elephant on his way to practice giving,
And so the Brahmins hollered and got the king's attention. The king said, "What is it you want?" And the Brahmin said, "We came from the country of Kalinga. We used up all our money now, and we need to borrow we need to buy the order of our king, the king of Kalinga. We need to bring the state elephant back to our country because to help with our drought." Thành ông tới họ cái chuyện dài dòng, thì ông này cuối cùng mấy cái người Bà La Môn này mới được gặp người vua Kuru đó đang cởi con quốc tượng, đi tới làm chuyện bố thí, thì họ mới hô hào, thì ông vua mới cởi con voi tới trước mặt người kia, hỏi là quý vị muốn cái gì. Họ mới nói bẩm bệ hạ, chúng con là từ nước Kalinga được nhà vua phái tới đây để mà thỉnh cái con quốc tượng về để giúp cái hạn hán. Chúng con đã hết tiền rồi, thành tới đây chỉ còn mượn được con voi thôi. So the Brahmins are very clever. They used up all the money. So when they saw the king, they said, "We're out of money. So we have to borrow. We ask you for favor. We can't pay for it." Okay? Thành ra mấy người Bà La Môn này khéo, khôn lắm. Bà La Môn mà khi mà tới gặp ông vua đó là xài hết tiền sai bắt rồi. Thằng tới mở miệng ra xin là xin con voi, nhưng không có chuyện mượn. Tại sao? Xin bố thí. Okay. See how clever they are. They have nothing. They have no money left. No one to turn to. They became beggars. So all they can do is beg for the state elephant. Not borrow, beg for it. Thành họ khéo đó là xài hết tất cả. Không còn chỗ nương tựa nữa. Thành kẻ ăn mày thôi, tại tới xin con voi thôi. You know, the king Kuru said, "No problem. You want the state elephant? You use up all your money to come and seek for the state elephant. I give it to you. Free and clear." Cái nhà vua Kuru mới nói, "Tôi hiểu quý vị đã bỏ hết tất cả, xài hết cả của cải tài sản để mà tới đây mình thỉnh con voi này về. Tôi cho quý vị. Cho luôn con voi luôn. Not only do I give you the elephant, I give you all its adornments as well." So he walked around the elephant, checked all the adornments, make sure they're all in perfect order, and handed the elephant over to the Brahmins. Nhà vua mới nói, không những tôi đã cho cái vị con voi này không rồi, con voi của tôi, con voi quý của tôi rồi, tôi còn cho luôn tất cả những cái mà trang sức của nó luôn. Trang sức là bằng vàng, bằng bạc không à. Okay. Ông vua xuống voi, đi một vòng xung quanh con voi, coi thử cái trang sức có chỗ nào có trật hay chỗ nào thiếu không, và xong rồi đưa con voi cho cái nhóm Bà La Môn. So all 7 Brahmins rode right on the elephant back to the king, to the country Kalinga, presented it to the king of Kalinga. Thành 7 cái vị Bà La Môn này mới cởi cái con voi đó về nước lại gặp nhà vua. And guess what? Still no rain. Đem về cũng mưa, nhưng vẫn không có mưa như thường. So the Kalinga king said, "What else can we do?" Nhà vua mới hỏi, cần làm gì nữa bây giờ? The advisors consulted the books and they said, "You know, it turns out that in the country of Kuru, it rains every 10 or 15 days. Okay? We thought it's because of the goodness in this state elephant. But it turns out that the goodness is not in the state elephant. It's in the king." Mấy cái vị quân sư mới coi bói một thời gian mới khám phá, mới tâu vua rằng, nói là bẩm bệ hạ, bọn thần là tính trật rồi. Nhìn nó là bên cái xứ Kuru, nước Kuru đó là mưa điều gió thuận, có nghĩa là 10 ngày 15 ngày á, là mưa một lần. Thành ra cái tưởng đó là tại vì nhờ con quốc tượng này, cái tốt của con quốc tượng này, giờ mới khám phá ra cái tốt là không phải của con voi, mà cái tốt của nhà vua đó. Nhà vua giữ cái giới Kuru. Thành bây giờ mình qua bên kia mình thỉnh cái giới nó về, mình đem về cái nước mình thì mình sẽ được mưa. So they said, it has to be the fact that the king of Kuru
keeps the rules of morality, the precepts, the Guru precepts. So we send people over there, send the Brahmins back over there, ask the king of Guru to write down the precepts on a plate, a golden plate, and bring it back to our country. Then we should have rain. Thành họ mới nói bây giờ mình sai mấy cái người bà môn cô bên kia thỉnh cái giới Guru đó về, nhờ nhà vua biên cái giới đó xuống trên cái đĩa bằng vàng đó, thỉnh về nước mình thì sẽ có mưa. Alright? So that's what they did. The king did. He sent the 7 Brahmins all the way back to the king of Kuru and asked the king of Kuru, please king, my king asks you to transmit to him your precepts, your rules of morality. 7 người Bà La Môn đó tới gặp nhà vua Kuru lại, mới quỳ xuống mới nói, bẩm bệ hạ, nhà vua của chúng con là thỉnh cho bệ hạ truyền cho cái nước chúng con cái giới pháp. The king of Kuru said, no problem, I write it out for you, but I have a small problem. Nhà vua Kuru mới nói, được, ta sẵn sàng cho. Biên xuống xong mới nói, tôi biên vậy thôi, nhưng để tôi có cái vấn đề như vậy nè. I have a small problem. I think I may have a problem with my precept not being very good. Ông nói là sự thật tôi thú thật quý vị như vậy nè. Giờ hỏi tôi mới nói đó, dạo này tôi hơi thắc mắc, tôi nghĩ là cái giới của tôi giữ nó thiệt đã không có thanh tịnh lắm đâu. What is the problem? Không thanh tịnh ở chỗ nào? He said, recently I went, like every year I went out and have a festival, and as a king of the country, according to our tradition, I would shoot 4 arrows in 4 directions. Okay? Thành ông mới kể lại, gần đây có một làm lễ, thì và quốc vương, thì tôi theo truyền thống, tôi bắn 4 cái mũi tên 4 hướng. Okay? Lên đạn bắn mũi tên 4 hướng. And I retrieved 3 arrows. The fourth one, it fell down to the big lake. Couldn't find it. Thành ra kiếm được 3 cái mũi tên. Cái mũi tên thứ tư nó rớt xuống cái hồ mà kiếm ra nè. And you know what? For a long time now, I can't help but wonder, maybe I couldn't find it because the arrow shot through a fish and killed a fish. If that's the case, my precept is not that pure. Tại ông vua mới nói, tôi cứ thắc mắc hoài, tôi cứ đắn đo, tôi lo sợ lỡ cái mũi tên tôi nó bắn mà trúng con cá, mà giết con cá, thì tôi tạo cái tội sát sanh rồi. Cái giới thể tôi nó không được thanh tịnh nữa. So you know what? Just in case, you better go and see my mother, because I know she keeps her precept very purely. Tôi nói, tôi khuyên ông là nên, quý vị, là nên tới gặp mẹ tôi, Hoàng mẫu, tại tôi biết bà giữ giới rất là thanh tịnh. So the Brahmin said, great king, it's not for sure you shot a fish. How could you blame yourself? How could you have doubt? How could you doubt yourself like that? But anyway, we thank you. We go see your mother anyway, as you requested. Mấy người Bà La Môn mới dạy nãy nói, trời, chúng tôi người tu hành tôi biết mà, cứ bắn bằng mũi tên chưa chắc nó trúng con cá, sao bệ hạ có thể tự nghĩ là mình có thể là mình phạm giới được? Nó không chắc chắn. Nhưng điều tại bệ hạ nói, chúng tôi sẵn sàng tới gặp hoàng mẫu để mà xin cái giới thể hoàng mẫu. So when saw the the queen mother, she says what? She said, yeah, I give it to you, but I have a small problem. Hoàng mẫu nói, để ta cho cái giới thể biên xuống. Xong nói, biên rồi tôi nói quý vị nghe, tôi cũng có cái vấn đề nhỏ nha. What happened? Recently, somebody came to her and gave her a necklace, a gold necklace, and some Chandani incense. So she took the gold necklace and gave it to the king's wife, okay, the queen. And then she also has the younger brother who's also married,
who married into a lower class woman. Okay, he's not a royalty class. So she figured that the queen should get the gold necklace, and the Chandani incense is cheaper, and therefore she go to the lower class, lower status daughter-in-law. And I gave it to them, and they're both very happy with the gift. But then afterwards, I had this problem. I said, why do I practice purity, and yet I still discriminate between social statuses? Look at the queen of the country as coming from royalty versus the other daughter-in-law is not from royalty blood. I still discriminate. I'm not that pure in my precepts. Hoàng mẫu mới nói, tôi biết, nhưng mà tôi khổ như vậy, khổ tôi là như vậy nè. Người ta cúng cho tôi hai cái một cái chuỗi vàng, chuỗi bằng vàng với một cái hương chiên đàn. Thì con dâu của tôi là hoàng hậu, thì cái dòng hoàng tộc, tôi đưa cái chuỗi vàng cho hoàng hậu. Còn cái người vợ của người con trai, em trai, người con trai nhỏ của tôi thì không phải là dòng hoàng tộc. Thành tôi nghĩ nó đâu có biết hưởng cái này, thành tôi cho cái hương chiên đàn nó rẻ tiền hơn, tại nó là không phải dân hoàng tộc. Thì sau tôi cho nó rồi, hai con dâu tôi nó mừng dễ sợ, nó rất là thích cái đồ quà đó. Để cho rồi tôi bỗng như tôi phát cái tâm tôi hỏi, ủa, tôi là người tu hành thanh tịnh, tại sao tôi người tu đàng hoàng như vậy mà tại sao tôi còn cái tâm phân biệt, còn phân biệt giữa cái hoàng tộc hay không hoàng tộc, tâm tôi vẫn còn khinh người như thường. Như vậy cái giới tôi nó không được thanh tịnh lắm. Thành ra bởi vậy tôi biết tôi nghĩ là quý vị nên tới gặp hoàng hậu đi, tại hoàng hậu giữ giới thanh tịnh hơn tôi nữa. So the Queen Mother said, because of that, I think you ought to go see the Queen, because the Queen, I'm sure the Queen keeps the precepts better than I do. The Brahmin said, Queen Mother, you're not reasonable. There's nothing wrong with if you find that to be you have a problem with that, how purely you must be holding the rest of the precepts. It's not a problem. But we go and see the Queen anyway. Thành ra vị Bà La Môn mới nói, hoàng mẫu quá lố rồi, thâm phân biệt tí đâu có sao đâu, nếu mà giữ cái tâm như vậy thì có hơi phân biệt một tí, thì nếu mà còn như vậy mà còn không vừa lòng thì chắc là hoàng mẫu giữ cái giới thanh tịnh đến chừng nào. Nhưng đều vẫn tới gặp hoàng hậu, xin cái giới thể. The queen, when the queen saw the Brahmin, said, "Oh, I write this precept for you, but I have a small problem." Gặp hoàng hậu cũng sẵn sàng truyền giới. Nhưng mà hoàng hậu cũng nói, tôi truyền giới nhưng mà tôi có kẹt cái chỗ này nè, tôi kẹt mấy chỗ này. Kẹt chỗ nào? The queen says, just last week, my husband was parading down the streets. He's followed by the vice king, the viceroy, his brother. Thì mới kể lại là tuần vừa rồi là ông vua mới đi diễn hành, cởi con voi đi diễn hành. Sau lưng ông có phó vương, em trai ông. I took a glance at the viceroy, and he is so young, so handsome. Thành nhìn trộm cái người phó vương đó, vừa đẹp trai vừa trẻ trung nữa. I can't help but have this false thought. I said, he is so handsome. So wouldn't it be nice that I could get to see him and get into his favor, so that just in case anything happens to my husband, he can marry me and I can continue to be a queen. Bà mới nghĩ, bà nói, cái ông này đẹp trai quá, phải chi mình có cái cách nào mình thân cận ổng để sau này nếu trường hợp có chuyện gì xảy ra với chồng mình thì ổng sẽ cưới mình tiếp tục làm hoàng hậu. And after that, I became so ashamed of myself. How can I be so petty? Sau tôi quá tự thất vọng.
Tại sao mình còn nhỏ mọn như vậy? You know, you better go and see the viceroy, because I know he's a lot more virtuous than I am. Ông hậu mới khuyên quý vị nên gặp ông phó vương đó, tại ông đó còn đạo đức hơn tôi nhiều nữa. The Brahmin said, Queen is only one thought. There's nothing wrong with that. But okay, we go see the viceroy anyway. Mấy người Bà La Môn nói, chúng tôi biết mà cái chuyện mà vọng tử là chuyện thực tư, không có gì đâu mà con ngầu phải lo. Nhưng được để chúng tôi đi gặp phó vương. They got to see the viceroy, the vice king. The viceroy also said, yeah, I give it to you, but I have a small problem. Tới gặp phó vương cũng sẵn sàng biên cái giới xuống. Nhưng để xong nói tôi vẫn có cái vấn đề như thường. Vấn đề gì? He says, just recently I came to pay a visit to my brother. As usual, I have a convention with my charioteer and my escort. If I plan to leave and return to my house at evening, I would leave my gloves inside of my chariot. If I, on the other hand, if I plan to stay overnight, then I would leave the glove outside of the chariot. So that way, my people would know and would come back, would wait for me. Thì ông mới nói, theo thường lệ với người tùy tùng của tôi ấy, là tôi muốn về đêm đó, thì tôi để cái găng tay ở trong xe á, thì họ biết, họ đợi cho tôi. Còn nếu mà ngày đó mà tôi ở lại với ông anh, chơi với ông anh tôi á, thì tôi để cái găng tay ở ngoài á, thì họ biết, họ về trước, hôm sau rồi tới sáng họ vào đón lại tôi. So the last time I went to see my brother, I wasn't planning on staying overnight, but then it started raining. My brother said, "Why don't you stay here? I don't want you to get wet, and you might catch a cold. So you stay here overnight." And I did. Ông mới nói, trước tôi tới thăm ông anh tôi, thì tới thăm rồi tôi tính tối đó sẽ trở về. Nhưng đều vào thăm một cái thì trời nó mưa một cái thì ông vua mới nói với tôi là trời mưa như vậy mà về thì có thể ướt át, có thể nguy hiểm, thành ra thôi ở lại đêm này, ở lại đây đi. Thành ra tôi ở lại đêm đó. Ngày hôm sau tôi ra thì mới khám phá ra cái người lái xe, cái mã phu của tôi với người lính đó, đứng đợi tôi cả đêm dưới mưa. The following morning I came out and discovered that my charioteer, my driver and my escort were standing all night, up all night, outside waiting for me under the rain. And I became so ashamed that I couldn't help but blame myself for abusing my people like that. I really am not a virtuous person. Tôi rất là thất vọng, tại tôi nghĩ cái người tôi sống như vậy, đối với người thuộc hạ như vậy không có đủ đạo đức. So the viceroy recommended that the Brahmin come and see the national advisor, national teacher. Ta mới khuyên người phó vương mới khuyên là mấy người Bà La Môn tới gặp cái người quân sư, tại biết người quân sư đó cùng dư giới rất là thanh tịnh. So on and on to all the way to the slave girl, all of them had a doubt about the purity of the precepts. Thành từ quốc vương cho tới cái người mà cái địa vị thấp nhất trong cái nước đó, ai cùng giữ giới guru đấy hết, nhưng đều ai cũng có cái thắc mắc nghi vấn là mình giữ giới không được thanh tịnh. So by the time the Brahmins brought the golden dish back with all the precepts written down to the king of Kalinga,
Thành khi những người Bà La Môn đó đem cái dĩa vàng đó về cái nước Kalinga lại, thì nhà vua Kalinga mới nhận cái dĩa vàng đó, xong rồi theo cái giới đó mà tu, thì nội vài ngày sau trời nó mưa ngay lập tức. So the king Kalinga respectfully accepted the golden dish where the precepts, Guru precepts were written. He practiced according to the Guru precepts. 3 days later, it started raining. Okay? Questions or comments? Thắc mắc đó là có ý kiến gì không? Yes. It was a slave girl that wrote the precepts, right? She wrote the precepts as well. She had a problem just as well. Any other questions? Cái người nô tỳ sao? Người tư vi cũng biên xuống cái giới mà cũng có cái nghi vấn này luôn nữa. Sao? Cái lòng người ta trung thành cung kính với ông vua như vậy luôn nữa. Ta không coi cái chuyện, ta không có chú ý tới cái chuyện mà mưa là không mưa, là nắng hay là buổi hay là tối hay là sáng. Ta chỉ đứng đó để mà đợi cái cơ hội để phục vụ cho cái người chủ mình thôi. Cái lòng trung thành của ta đến độ như vậy luôn á. Cô đừng có quên rằng á, những cái người đó cũng đang giữ cái giới guru luôn nữa. Nó dễ sợ như vậy. The question is very good. She says, in your story, the charioteer and the escort people, it doesn't seem to make sense. They would stand up there and wait for the viceroy when it was raining and at night. I said, don't forget that these folks are also keeping the Guru precepts. And it shows you how pure they are. They only have one thought, of waiting to serve their master. They don't worry about the rain. They don't worry about the cold. They don't worry about the night. They don't worry about anything. Only one mind, one thought. Serve the king, the viceroy. That's how pure they are. Người ta cái giới, cái cách suy nghĩ, cái thanh tịnh đến độ như vậy nữa. Chỉ có việc một làm thôi là chỉ phục vụ cho người chủ mình thôi. Cô còn nghĩ đến mưa là cô đã có hai cái tư tưởng rồi. If you are still thinking about the rain, then you're not pure yet. Dễ sợ như vậy đó. The Bhikshuni disagree with me respectfully, I hope. She says that if I were her, she would find a place to shelter for the rain, and then that way she doesn't get sick, and she can better serve the viceroy. Okay? Nếu như cái tâm cô mà không cần đi kiếm chỗ nước mưa là cô không thể nào bình được. My retort to her respectfully is that if your mind does not even have to bother considering looking shelter for the rain, then you cannot possibly get sick from the rain. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So what's the point? Vậy mình nói gì? So what's the point? Dị giới nó có nhiều cái trình độ lắm. The point is that when you keep precepts, they're at many different levels.
thầy con muốn hỏi như vậy, con thấy cái người lái xe giữ giới như vậy đó là có phải là thuộc về cái giới cấm thủ hay không? Không có đem những cái lợi lạc được. Con gọi chuyện cái này. Yeah. Câu chuyện này sư hiểu như là con đi được cả, con nghĩ như là câu chuyện này kể ra thì con thấy con nghe con rất là cảm động. Con cảm động với ông Phó Vương á, là cái người lái xe là không hề quản thẳng ông chủ của mình, nhưng ông chủ cũng cảm thấy ông khi ông giữ giới ông nghĩ ra là ông vì ông kể lại là cả vì 3 năm hôm nay các vị người lái xe họ không quản thẳng, họ chỉ đứng ngoài họ chỉ chơi thôi, nhưng mà vì sơ sót của ông Phó Vương cho nên ông Phó Vương cảm thấy ông con là con chúng con được lầm lỗi đối với người lái xe. Suy nghĩ của con. Câu chuyện là đối với con nghe thì con rất cảm động. One bhikshuni says that it seems like it's extreme that people are keeping precepts that way, but the other bhikshuni says that she appreciated the story because she appreciated the fact that the viceroy blamed himself, even though his people never blamed him or never complained. Any other questions or comments? Cái câu chuyện này á, khi mình nghe lại 3-4 lần nữa mới hiểu cái sâu xa của nó có từng cái khúc nó kỳ diệu lắm. Tu giới ở đó luôn đó. Nghe cái này mà nghe cái này mà nghe rõ thấy cái cách tu nó hay dễ sợ lắm. Cô vẫn chưa hiểu, cô vẫn cái đó nói lý thuyết thôi, sư cô vẫn chưa hiểu. Cái đó không phải cái huệ, mà cái đó là cái nghiệp người ta. Đó, hai cái nó khác nhau. Cô chỉ hiểu cái lý thuyết, cô không hiểu được cái thực tế. She says that she still disagrees because when you cultivate is to unfold your wisdom, and if the viceroy really have samadhi and he has wisdom, he wouldn't have not made that mistake. I said, what you're talking about theory. What happened is retribution, has nothing to do with wisdom or lack of wisdom. Sao? Khi mà Đức Phật chưa ra đời á, thì những cái giới đó mình giữ, nhiều khi mình giữ thì mình giữ không có trọn vẹn gì. Khi Đức Phật ra đời á, Đức Phật chỉ những cái rõ ràng, chính xác thì mình có thể giữ cho nó rõ ràng. Không phải là rõ ràng, mà cái hay của cái này là không phải là không phạm giới. Tại sao đem về nước mà bỗng nhiên có vài ngày tu một cái là mưa ngay lập tức? Cái giới thể nó truyền từ cái nước mà người nào cũng nó có vấn đề hết đó. Tại sao được theo cái giới đó là bỗng nhiên nó mưa ngay, nó giải quyết cái chướng ngại lập tức? Tại sao như vậy? Tại họ có đức quá đi. Quý vị chỉ chấp tướng, quý vị chỉ nhìn họ là họ lầm lỗi. Chứ thì cái họ có đức, họ quá cao đấy. Có đức mới nhìn cái lỗi của mình. Mới gọi là đức. Đức đâu có nghĩa là mình không có lỗi đâu. Mà Hòa có hiểu không? Mình tu giới thì mình thấy cái lỗi của mình, chứ đâu phải để mình thấy là mình không có lỗi đâu. Tu giới mà không có lỗi, mình vẫn chưa hiểu tu là gì hết.
Vậy họ nói tôi mới nói hịch toẹt với cái vị coi, cái vị nói nửa tiếng đồng hồ kể cái gì nửa tiếng nói một câu thôi. Tôi bây giờ để nhìn cái lỗi của mình thôi. Phải thấy cái lỗi mình, cứ thấy hoài à. Thấy cái là gọt, thấy cái là gọt, thấy cái là gọt thêm. Không bao giờ mình ngừng hết, chỉ như là ngừng khi nào mình thành Phật mình mới ngừng thôi. Nhớ nó hay vậy đó. Cái vị đòi thành công, tôi thấy thất bại. Thành công là mình ngừng lại, nó đâu cần làm nữa đâu. Thất bại mới tu tiếp chứ. Nó gọi là tu chứ. Thành cả nước người ta tu luôn. Thành nó chờ một cái là nước bên kia nó giải quyết vấn đề ngay lập tức. Dễ sợ như vậy. You see the beauty of the story, let me tell you the beauty of the story. The beauty of the story is that it shows you about one aspect of the rules of morality. Rule of morality is not about your being perfect. It's about being able to see what else you need to work on. You see, if you think you're perfect, you might as well be God or something like that. You don't need to work at it anymore. Okay? You stop working on it. And you know what? When you stop working on it, you're not perfect yet. Nghe có hiểu không? Thấy nó sâu xa dễ sợ không? Từ người vua cho tới người nô tỳ, ai cũng đang tu hết. Any other questions? Isn't that the beauty of that? Beauty of that is that you're still working on it. You're still perfecting it. You still keep on perfecting it. Jasmine is not about being perfect. It's about working at it. And tolerating people who are still working at it. You get it? You don't blame others. You look at yourself. You keep on working on yourself. And you accept others' mistakes. You tolerate it. You put up with it. Why? Because none of us is a Buddha yet. We still make mistakes. See, you folks come and you think that, we are some kind of special people where we're perfect and we're not supposed to do, this and we're not supposed to do that. You're wrong. We're still working at it. We are all working at it until we perfect it.